Chào các bạn đến với buổi hướng dẫn Enscape 4.1 dành cho SketchUp. Buổi hôm nay là buổi 44, tiếp tục cái chuỗi series hướng dẫn làm về ngoại thất trong Enscape. Buổi hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn về làm về ngoại thất ban ngày. Ngoại thất ban ngày, cái ánh sáng cũng như không gian bên ngoài. Cho buổi hôm nay thì mình muốn hướng dẫn các bạn làm về một cái ngoại thất mà mô tả cái không gian bên ngoài là mặt trời giống như là bầu trời vừa mới mưa xong, vừa mới mưa xong và mặt trời nó vừa lên lại, đường với vỉa hè dưới bó vỉa thì vẫn còn đọng nước mưa. Không gian thì nó hơi trầm một chút, có ánh nắng, một chút ánh nắng nó vừa mới lên, mặt trời nó vừa mới lên lại. Thì mình sẽ hướng dẫn các bạn làm về cái không gian cái kiểu như vậy. Cái công trình hướng dẫn hôm nay là một cái file là mình lấy được từ những cái chia sẻ của cái trung tâm Comba. Trung tâm Comba bên đó thì người ta chuyên về đào tạo V-Ray. Cái công trình này trước họ cũng render bằng V-Ray, sau đó họ chia sẻ file. Mình thì mình lấy cái file này mình để chủ yếu là mình render về Enscape, mình hướng dẫn về Enscape mà. Công trình này là kiểu công trình cũng dạng thô mộc ở đồng quê, vùng quê mái ngói kiểu vậy. Công trình này người ta thiết kế cũng đẹp. Cái file người ta chia sẻ rất là nặng, gồm cả nội thất bên trong, nhưng mà do là mình hướng dẫn chỉ là ngoại thất, cho nên là nội thất bên trong thì mình không có giữ lại, mình xóa hết. Thì sau khi giữ lại ngoại thất này, đường này, vỉa hè này, bó vỉa này thì mình giữ nguyên. Hầu như cái map hiển thị map albedo mình không có thay đổi. Mình giữ nguyên cái ý đồ thiết kế của họ. Xung quanh thì mình làm những cái khối, mình mô phỏng những cái nhà, rồi còn mình bố trí một vài cái cây dừa để nhìn xa nó có một ít mảng xanh. Cận cảnh thì mình bố trí một cái hàng cây trúc để làm cái điện nhóng để cận cảnh. Rồi trong sân nhà thì mình trồng cây cau, cây sứ. Phía trước thì trồng ít cái cây kiểu như cây khoai môn rồi một ít cây hoa bụi. Đối diện thì mình trồng một hàng cây dài để tạo cái vệt bóng đổ ở trên đường, cũng như là tạo những cái vệt phản chiếu ở trên kính này, là mặt kính của cái công trình, nếu như mà nó có thể phản chiếu được. Quan trọng nhất là cái đường dưới cái vỉa hè là mình thiết lập cho nó là những cái đường dưới cái vỉa hè nó còn đọng nước mưa, gọi là cái đường ướt vỉa hè cũng ướt và bó vỉa cũng vậy. Để mà làm cái đường ướt nước mưa làm như thế nào thì ở trong cái bộ video hướng dẫn làm vật liệu mình đã hướng dẫn rất là kỹ, và nó cũng rất là đơn giản, nó không có gì phức tạp. Bạn nào muốn biết là cái đường nước mưa, đường nó còn đọng nước mưa này, chỗ còn đọng nước, chỗ khô ráo thì làm như thế nào, thì các bạn hãy xem cái bộ video hướng dẫn làm về vật liệu của mình. Enscape thiết lập vật liệu của nó rất là đơn giản, nó chỉ có vài cái thông số thôi. Trong tất cả các phần mềm giao diện diễn họa thì mình thấy Enscape nó dễ sử dụng nhất. Đầu tiên là giao diện của nó dễ sử dụng, thứ hai của nó là cái thông số cũng như cái thiết lập của nó đơn giản, nó không có chuyên sâu như những phần mềm khác. Tất nhiên là ở mức độ thực chiến thì Enscape nó không có thua cái phần mềm nào, nhưng mà có thể ở mức độ chuyên sâu thì có thể là nó bất lợi hơn. Cái này cũng là cái ý đồ của cái nhà phát triển phần mềm. Mỗi phần mềm nó sẽ có những cái phân khúc khác nhau mà, như bạn thấy rồi đó, những cái bài trước mình render ngoại thất nó rất là ok. Mình nghĩ ở mức độ như vậy thì sử dụng thực tế cho công trình thì mình nghĩ quá dư sức. Còn bạn nào mà làm nội thất chuyên sâu hay này kia thì có thể sử dụng thêm Cortana hoặc là V-Ray, dùng cho Betamax. V-Ray thì dùng cho SketchUp cũng được, không sao cả. Còn nội thất Enscape làm vẫn đẹp nha các bạn, không có gì cả, chẳng qua là mình đi sáng không có đúng thôi. Thứ hai là thiết kế của mình nó chưa có đẹp, thành ra là mình render nó không có đẹp bằng V-Ray thôi, chứ đừng có đổ thừa cho phần mềm. Nếu mà bạn thực sự bạn hiểu về nó đó thì bạn làm nó rất là đẹp, nó không có thua cái phần mềm đâu, phần mềm nào khác đâu. Rồi công trình này
Thì sau khi render nó sẽ ra ảnh như thế nào. Thì đây là cái ảnh mà mình đã render. Đó, mình đã render. Đó. Đây là cái ảnh mình đã render. Bạn thấy không? Cũng ổn, chứ đâu đến nỗi nào đâu. Các bạn đừng có chê. Nếu mà biết làm Inkscape nó cũng rất là tốt, nó ổn. Đó. Mình thấy cũng đẹp mà, ưng ý mà, cái gì đâu. Đó. Tầm này là đủ dùng rồi. Đó. Tầm này là đủ dùng. Có thể nó không quá xuất sắc nhưng mà nó đủ dùng. Đây là cái đường nó ướt nước mưa này, mình chỉ diễn tả nó ướt nước mưa. Vỉa hè thì có chỗ ướt, chỗ không, chỗ ướt, chỗ không. Cái này thì làm như thế nào thì các bạn xem lại cái video, cái bộ video hướng dẫn làm vật liệu. Bó vỉa mình cũng cho nó chỗ ướt, chỗ không. Chỗ ướt, chỗ không. Cái này thì bầu trời nó không có quá xanh, nó vẫn còn một chút gợn mây. Ánh nắng thì nó cũng chớm chớm nó hắt lên công trình thôi. Ánh sáng nó vừa mới lên lại thôi. Ánh sáng nó vừa mới lên lại. Rồi bây giờ để mà hướng dẫn setting mà render cái ảnh này là mình render từ cái file này nha các bạn. Mình render từ cái file này nha, chứ không phải là mình lấy ở đâu nha các bạn. Mình render bằng cái file. Có chỉnh Photoshop một xíu, chủ yếu là mình kéo ánh sáng nó lên thôi, với làm cho công trình nó nét thôi, chứ Photoshop ở mức độ căn bản Inkscape mình không có can thiệp nhiều. Tại vì render một đường mà qua Photoshop mạnh là nó thay đổi nữa. Sử dụng những cái blend màu đặc biệt thì nó khác so với cái ảnh render thì mình không có làm. Mình không có làm như vậy thì nhiều lúc đôi khi nói các bạn không có tin. Chứ cái ảnh render này bạn coi review này, chút nữa bạn làm đi, mình coi cái hiển thị của Inkscape đi, mình sẽ thấy được là nó đẹp chứ nó không có xấu. Cho nên các bạn an tâm đi, cứ làm đúng cái setting của mình, đúng cái setting của mình, chọn đúng HDRI là nó render đẹp thôi. Chẳng qua là các bạn mình làm ngoại thất Inkscape mình kéo ánh sáng không có đúng. Kéo ánh sáng không có đúng, thành ra là cái sự tương phản giữa ba cái thông số của ngoại thất là phơi sáng này, mặt trời này với bầu trời này, ba cái thông số này mình chưa có đi đúng về cái thông số, cái sự giao thoa của nó thì tất nhiên nó không có đẹp, thì tất nhiên nó không có đẹp. Rồi đây là mình hướng dẫn các bạn này, cái HDRI mà mình sử dụng hôm nay là cái HDRI này. Cái HDRI này. Cái ảnh review của nó đây, nó hơi sáng một xíu, nó hơi sáng một xíu. Cái HDRI này nó nằm trong cái bộ HDRI thứ 3. Nó nằm trong cái bộ HDRI thứ 3, khác hai cái bộ trước. Khác hai cái bộ trước, trong này nó cũng có nhiều cái HDRI lắm. Cái này là mình dùng cho ban đêm cũng được này, ban chiều cũng được này. Nó có cái HDRI này rất là đẹp, đỏ rực luôn này. HDRI này mà để render ban đêm, ban chiều buổi tối thì đẹp, cực đẹp. Cái này thì dùng cho trời âm u mưa cũng được. Mình tính dùng cái này nhưng mà thôi nó âm u quá, để mình dùng cái nào nó sáng sủa hơn. Những trời trong xanh này bạn có thể sử dụng những cái HDRI này. Dùng HDRI này. Mình thì mình sử dụng cái HDRI, mình sử dụng cái này. Mình sử dụng cái HDRI này. Review của nó là cái này đây. Review của nó là cái này đây. Ảnh là sau khi render nó là cái này. Sau khi render này mình chỉnh cho nó tăng sáng một xíu. Mình không muốn là nó quá u ám, mình cứ cho mặt trời nó lên một xíu cũng được, không sao. Rồi bây giờ qua tới cái setting. Setting thì như thế nào? Đầu tiên thì mình reset nó này, mình đưa nó về mặc định. Cái này là mình chưa có chỉnh gì nha các bạn, chưa có chỉnh gì, mình chỉ mới có đặt cái góc cam thôi. Đặt cái góc camera mà để nhìn cái công trình thôi. Cái này bạn đặt đứng cũng được, xéo cũng được. Cái đặt góc camera thì đơn giản, bạn nào làm cũng được, mình không có bàn nhiều về cái đấy. Rồi bây giờ giống như công trình trước đầu tiên thì mình cũng qua cái mục output, mình đưa nó về cái kích thước. Ở đây mình chọn 4K giống như những công trình khác. Rồi cái này là bạn chọn cái mục cái thư mục để lưu. Cái này là bạn chọn cái tự động lưu cái tên khi bạn render. Rồi bạn qua cái mục main này, thì bữa trước mình nói rồi, trừ trường hợp mà nắng gắt trời trong xanh thì cái này mình tăng 1 thôi. Còn lại đa phần là mình giữ không. Mình không có muốn tăng cái này. Tại vì nó thiếu sáng, mà tăng cái này 1 khi nó render nó tạo những cái đường mình thấy không có hay lắm. Cho nên
trừ trường hợp mà trời trong xanh thôi, còn lại cái này mình giữ không cho những cái dạng khác. Cái này bạn tăng mát giùm mình, cái này bạn tăng mát cho mình, cái này bạn đưa vào 2 điểm tụ. Mà mình thấy nó đứng nó đẹp rồi chưa? Cái này mà mình thấy cái HDRI mặc định của Enscape mà đẹp rồi, nó chưa render mà mình thấy ánh sáng nó rất là ok rồi đó. Bạn thấy không, chưa render mà thấy ánh sáng ok rồi. Cái công trình này mà làm ánh sáng trời nắng cũng đẹp, trời nắng cũng đẹp, nhưng mà trời nắng thì nó dễ làm, nó giống như cái buổi đầu tiên mình hướng dẫn á, cho nên mình không có chia sẻ nhiều. Bạn làm trời nắng nó dễ lắm, chủ yếu là làm những cái dạng trời khác á, ban trời á, nhưng mà cái dạng trời nắng thì nó nhìn nó không có đẹp lắm, nhìn đúng là nó thực dụng thôi, nhưng mà nhìn nó không có chill. Còn những cái dạng mà HDRI mà diễn tả những cái không gian chiều á, hay là ví dụ như nắng vàng vàng á, hay là mà đường ướt mưa như thế này thì nó đẹp hơn. Rồi mình kéo cái này nè, mình kéo cái này về làm sao mà mình kéo cho nó vừa đụng cái này. Rồi cái này vừa đụng cái này thì mình để cho nó 62 đi. Ôi cha, cái này mình chưa lót HDRI mình đã thấy ưng ý rồi đó. Cái này bạn nào làm trời nắng nó đẹp. Rồi cái này kéo 62 nha. Qua cái mục này bạn kéo nó về không hết luôn, không có ánh đèn, chả không luôn. Bên trong này là mình có đặt mấy cái đèn xì bia nha các bạn, để cho nó sáng sủa một xíu, chứ tại vì mình render chiều mưa trực khả công trình nó âm mưu thành ra là mình cho nó sáng sủa một xíu. Rồi tiếp theo là cái mục mà bầu không khí, kéo này về không luôn, Rồi qua cái mục sky này mình lót HDRI vào. Thì mình đã nói rồi, mình sử dụng cái HDRI này. Mình sử dụng cái HDRI này, cái preview của nó đây. Preview của nó cũng sáng sủa đó, chứ cũng không tối lắm đâu. Mình cố tình mình cho nó sậm màu một xíu, rồi mình lót cái đá vô. Bạn đợi một xíu. Rồi mình đồng bộ cái mục mặt trời. Ok cũng đẹp. Những cái dạng mà bầu trời thấp á, render mà độ bóng đổ vệt dài á, mình thấy nó đẹp nha các bạn, mình thấy nó đẹp. Rồi bây giờ bạn xoay cái này. Bạn xoay từ 0 đến 360 độ. Từ 0 360 độ. Ở đây mình muốn cái bóng nó đổ lên, hàng cây nó đổ lên cái mái ngói này một xíu này. Thì mình sẽ xoay làm sao là mình lấy nó. Cái này cũng đẹp, tùy các bạn thôi, nhưng mà mình xoay làm sao mình lấy nó cho nó bóng đổ vệt dài một xíu. Cái này, cái vùng này nó tối quá. Rồi nó nằm trong cái khoảng, cái này thì nó phủ bóng nhiều quá rồi, cây dừa độ bóng phủ quá rồi, có nghĩa là nó nằm từ cái khoảng 75 này cho tới 5 mấy này, nằm trong cái khoảng này. Nếu mà 5 mấy thì cái máy mình nó cháy quá, mình tăng nó lên. Bạn canh làm sao mà ánh sáng nó cân bằng hài hòa là được, đừng có cho chỗ nào độ bóng nó cháy, tại vì nhiều lúc hướng mặt trời nó lệch một xíu á, thì nó sẽ cháy. Cho cái mái ngói mình nó dịu, nó khoảng từ 75 cho tới 60 á, thì bạn lấy cái ngưỡng giữa thôi. Cái này cũng được, cái này cũng được. Mình cho nó 69 đi, 169 đi. 169 đi. Thì nó nằm từ cái khoảng 75 cho tới khoảng cái 60 65 á, bạn cứ lấy cái trung bình. Ví dụ như bạn tăng lên 75 này. Bạn thấy là nó vẫn ok này, nhưng mà bắt đầu qua 75 là bắt đầu bạn cảm thấy là bắt đầu nó chìm, nó tối này, tối hẳn này. Là cái tầm mức 75 là mình dừng. Tầm khoảng 65 này là mình nãy vừa nèo xuống 65 là cái này nó cháy. Cho nên là cái này mình cho nó 170 này. 170 là ok. Cái này bóng cho nó mềm, cho nó qua bên này một xíu nữa, 69 68 đi. 69 cũng được. 69 là ánh nắng nó dịu đó, rồi bầu trời nó cũng hợp lý này. Rồi cái này, cái cách làm là như vậy. Bạn kéo ra nó một cái khoảng như 10 độ á, nó tầm khoảng có 10 độ, bạn canh cho nó khoảng 10 độ. Ví dụ như từ 65 cho tới 75.
Dưới 65 là bắt đầu mình thấy nó bị cháy, mà trên 75 bắt đầu mình thấy nó tối. Thì bạn cứ lấy trung bình ngưỡng này là 170 độ, hay là 169, 68 hay 171 gì đều được, tùy các bạn. Ở đây mình lấy là 169, 68, 70 đều được nha các bạn, tùy các bạn. Rồi sau khi lấy 169 này nè, nhiệm vụ của mình là gì? Tiếp theo là gì? Thì giảm cái sinh xuống. Tại vì cái sinh ở cái công trình này nó không có rực đâu, nó rất là mềm mà thấy không, nó yếu lắm, yếu, cho nên mình phải kéo nó xuống để cái HDRI cái thông số HDRI với cái sinh nó đi đúng vào cái của nó. Và lại mình thể hiện trời mưa, mà sau cơn mưa mà thành ra mặt trời nó vừa mới lên thôi, kéo về. 31 này, 31 này, 60 này, 60 là mình thấy vừa nè. Bạn cứ để là sơ bộ là 60 đi cái đã. Bạn cứ để sơ bộ là 60 đi cái đã. Tại vì cái này mình còn để auto mà. Mình đừng có quan tâm, cái này từ từ chỉnh sau. Đừng có quan tâm, bạn cứ để 60 này, bạn thấy mặt trời nó dịu này, bạn cho nó, ví dụ mình cho nó 65 đi. 65 là đó, bạn thấy ánh sáng không? Cơ bản là cái thông số mặt trời với thông số bầu trời như thế này là ổn. 65 mình cũng hơi thấy là mình muốn diễn tả không gian mà 65 mình hơi thấy nó vẫn là hơi có ánh sáng nhiều, mình cho nó 62. Rồi tầm này là dừng. Sau khi mà bạn chỉnh cái thông số mặt trời với cái thông số bầu trời ổn rồi đó, bạn dừng lại. Kệ, bạn cứ chỉnh cái con số này làm sao mà bạn thấy hai cái này nó ổn là bạn dừng. Kệ nó, đừng có quan tâm. Sau đó là bạn tắt cái này là đồng bộ. Khi bạn tắt đồng bộ bạn thấy là bạn bật là bạn thấy nó tối này, bạn tắt đồng bộ là bạn thấy nó sáng lên, thì buộc bạn phải kéo cái sinh về thấp lại. Kéo cái sinh về thấp lại. Có những cái khi mà bạn cân bằng cái mặt trời với cái bầu trời xong bạn tắt cái đồng bộ thì nó tối. Nhưng mà có những cái khi mà bạn cân bằng cái sinh với cái HDRI xong bạn tắt cái đồng bộ bạn thấy là bắt đầu nó sáng lên. Nó lẹ đó, tùy HDRI mình không có biết cái chỗ này. Thì bạn miễn sao bạn cứ cân bằng cái sinh với cái HDRI nó cân thôi. Còn là bạn tắt đồng bộ, nếu mà sáng thì bạn hạ cái sinh xuống. Còn nếu mà tối là bạn tăng cái sinh lên, tăng cái sinh với HDRI lên. Còn nếu mà nó sáng hơn bạn chỉ cần giảm cái sinh là được rồi, không cần giảm HDRI đâu. Mình kéo thấp lại 45. Cái này là nó tối quá rồi. 40, mình cho nó 43 đi, 45 đi. Đó, thấy không? Sau khi mà mình tắt cái auto đi thì mình sẽ giảm cái sinh xuống, giảm cái sinh xuống để mình thể hiện rằng là cái mặt trời nó vừa mới chớm thôi, nhưng mà mình nhìn tổng thể không gian này, mình nhìn tổng thể không gian mình thấy nó vẫn tối, nó hơi tối, tất nhiên là cái bầu trời này mình thể hiện nó tối mà. Tiếp theo là gì? Mình phải giảm cái vùng tối lại. Cái này nó tối nhiều cho nên mình giảm cho nó tầm khoảng cỡ 40 luôn đi, 45 luôn, 45 luôn. Rồi cái này cái độ rực của màu bạn giữ nguyên đi, cái nhiệt độ màu bạn tăng lên đi, tăng lên cho nó trong xanh xíu, mình tăng lên 7.000 đi, tăng lên 7.000. Nhưng mà mình cảm giác cái công trình mình nó vẫn chưa có sáng sủa lắm, vậy thì mình tăng cái này lên xíu, tăng cái này lên 5 đi, tăng cái này lên 8 đi, tăng cái này lên 1 đi, tăng cái này lên 1, tăng cái này lên 2 luôn cho nó sáng công trình xíu. 45 mình cho nó 50 luôn. Rồi cái này vùng tối nó cho nó 50 luôn. Rồi xong, setting nó chỉ có vậy. Bạn thấy không? Rất là ok. Vậy là bạn bấm bằng render cái bụp là ra thôi. Những cái mình đã nói rồi, những cái mà HDRI bên chiều này, bên chiều này nhiều mây này, trời Nam U này, thì bạn nên tăng cái shadow lên, tăng làm là 40-50 cho những cái vùng tối đừng có chết,
Cái này mình thấy nó hơi sáng quá, cho nó 45 thôi. Cho nó 45. Còn cái này cho nó giảm xuống đi, cho nó 5 cũng được. Bạn cân chỉnh mấy số này thôi. Rồi cái này mình thấy ánh nắng nó hơi nhiều, mình giảm cho nó 45 đi. Rồi vậy là đẹp. Vậy là đẹp. Vậy là các bạn render thôi, render là ok. Còn cái shadow thì bạn giữ 50% đi. Tại vì những cái vệt bóng dài thế này mình cho nó giữ cho nó mặc định. Giữ cho nó mặc định 50%, khi nào mà trời nắng trong xanh thì mình cho nó lên 80. Còn cái này thì bạn giữ 100% cũng được. Đèn, cái thông số đèn thì bạn chỉnh bằng riêng của nó thôi. Còn cái này thì nội thất mới dùng, nội thất ít cái dùng lắm, bỏ qua. Tăng cái sinh lên chút, sinh này mình thấy nó yếu quá. Rồi đó, vậy thôi. Sau cơn mưa chỉnh nó xuống 47 thôi. Rồi sau cơn mưa, trời vỉa hè đọng nước mưa. Trời vỉa hè đọng nước mưa, về là bạn render là đẹp. Bạn render cái là qua Photoshop mình hậu kỳ một xíu thôi, qua camera raw mình chỉnh một xíu thôi là đẹp. Cái HDRI này mình thấy là cây cối nó vẫn đẹp, cây cối nó vẫn đẹp. Màu xanh của nó là hợp lý, nó không quá rực, nó dịu dịu vậy thôi. Dịu vậy thôi. Ok không? Cái file này nó đẹp. Cái công trình này thiết kế căn bản của nó là nó có gu. Căn bản là nó có gu. Đường thì chỗ bạn đừng có làm cho cái đường nó ướt hết, bạn nên làm cái đường là nó có chỗ ướt có chỗ không, thì nhìn nó hay hơn. Giống như là trời nó vừa mới mưa xong bắt đầu nước nó rút vỉa hè đường mà thấy không, chỗ này nó động dũng nước này, chỗ này giống như là nó vừa khô ráo này, ở vỉa cũng vậy. Bên trong nếu mình thấy nó tối quá ban ngày cũng vậy, có một số công trình mình thấy nó tối quá, tại vì cái chiều sâu cũng như cái gam màu bên trong công trình nó tối quá. Mình đừng có để cho nó tối thui. Nếu mà được thì mình cho nó một vài cái không gian, một là bạn cho ở trên nó được sáng, hai là bạn cho ở dưới nó được sáng, để công trình của mình nó nhìn nó đừng có đơn điệu là được. Nhìn cái đơn điệu được. Rồi setting ánh sáng như vậy thôi. Ánh sáng như vậy thôi. Thì mình nói lại cũng giống như setting ban ngày của những công trình trước. Chỉ khác cái công trình này đó là mình sử dụng, mình muốn mô phỏng cái công trình là cái đường nó sau khi nó ướt nước mưa, có nghĩa là bờ cái không gian bên ngoài là nó vừa mới mưa xong, mặt trời nó vừa mới lên lại, nó có một chút ánh nắng đổ đến công trình. Đường thì mình làm nó kiểu như mình không có làm nó động những cái nước vũng nước, mà kiểu mình cho nó vừa khô ráo, thì nhìn nó theo ý mình làm gì mình thấy nó đẹp hơn, chứ mình không có muốn làm những cái con đường mà nó ướt những cái vũng nước này, nó bóng loáng, nó phản chiếu của ánh sáng. Còn cái này nếu mà bạn muốn nó đổ bóng thì bạn cứ kéo hàng cây về sát là cái đường của bạn nó đổ bóng, nhưng mà mình không có muốn nó đổ bóng cái này, mình muốn cho nó sáng sủa luôn để nó thấy được những cái động nước của cái đường này. Đầu tiên thì bạn cứ lót cái HDRI vào, ban ngày bạn cứ lót HDRI vào, bạn giữ mặc định, sau đó bạn đồng bộ vào mặt trời, bạn xoay hướng HDRI theo cái hướng mà bạn muốn, thể hiện cái công trình. Những cái công trình mà thấp tầng như thế này thì nên chọn những cái HDRI nào mặt trời nó thấp tầng thì nó độ bóng vệt dài nó mới đẹp. Sau đó thì bạn giữ cái đồng bộ, giữ cái auto này, đừng có can thiệp nó. Bạn kéo cái cường độ của cái mặt trời về, bạn kéo xuống, miễn sao mà bạn thấy ánh sáng giữa bầu trời và ánh sáng đổ lên công trình của mình hai cái này nó cân đối, là bạn dừng. Bạn đừng có quan tâm, bạn cứ kéo làm sao mà cái ngưỡng, bạn kéo sơ bộ làm sao để hai ngưỡng này là nó ok. Sau đó là bạn tắt cái đồng bộ đi. Khi bạn tắt cái đồng bộ thì có những HDRI thì công trình mình nó sẽ tối, và có những HDRI công trình mình nó lại rực sáng lên lại. Ví dụ như HDRI này như hồi nãy bạn thấy không, mình tắt cái đồng bộ là tự nhiên công trình nó rực sáng lên, nó không có tối đi mà nó lại rực sáng hơn, chứng tỏ là cái thông số sinh của mình kéo nó chưa có đúng. Có thể là khi mà nó auto thì là đúng, mình cảm thấy hợp lý, nhưng mà khi mình tắt cái auto đi cái này mình giữ 50% luôn, tại vì khi mình tắt nó sáng thì mình đâu có tăng làm gì nữa. Mình cũng đừng có nên giảm. Nếu mà nó sáng nhiều thì bạn mới giảm, còn nếu mà nó sáng ít thì bạn cứ để nó 50%. Bạn để mặc định đi. Cái thông số phơi sáng này chúng ta hạn chế sử dụng nó tăng hay giảm. Nếu như mà chúng ta cân chỉnh được cái cường độ của cái mặt trời và cái cường độ của cái bầu trời thì chúng ta cứ giữ nó mặc định,
Nếu cái này giữa mặc định mà mình can thiệp hai cái này mà nó đẹp á, thì nên can thiệp cứ giữ nó mặc định. Còn khi nào mà hai cái này mình can thiệp mà cảm thấy mà nó không đạt á, thì mình mới tăng giảm cái độ phơi sáng này. Khi mình tắt cái nó sáng lên thì mình kéo cái này giảm lại. Ví dụ lúc đầu là mình để tới 63 đúng không, nhưng mà khi mình tắt auto mình kéo nó về 4 mấy 50 thì mình thấy ánh sáng nó mới hài hòa. Để cái bầu trời nó sáng hơn á, thì mình tăng cái HDRI xíu, tăng lên 100, 200, 2001, 2002 gì đó cũng được, 2003 cũng được, tùy bạn. Tùy bạn nghĩ sao là bạn thấy nó đẹp, bạn thấy hợp với gu của bạn thì bạn làm thôi. Rồi sau khi bạn cân chỉnh cái HDRI, cân chỉnh cái sinh xong xuôi á, giữ những cái này ở mặc định rồi á, thì bạn qua cái mục image là bắt đầu á, cái này là bạn giữ nguyên cái nhiệt độ, cái độ rực của màu bạn giữ nguyên. Sau đó là bạn tăng cái khử vàng đi, bạn muốn khử cũng được, không khử cũng được, nhưng mà mình không thích nó ám màu vàng quá nhiều thì mình tăng nó lên xíu, tăng lên 7.000. Còn hai cái này á, thì thường á, những cái không gian mà render á, ngoại thất á, mà nó hơi tối á, thì thường mình giảm cái shadow nhiều lắm. Mình giảm ví dụ như là 45, 50 gì á, để cho cái vùng tối của mình á, nó đừng có bị quá tối, đừng có bị quá tối, nó còn thấy được một chút vật liệu. Rồi cái vùng highlight này á, thì mình thích bạn tăng lên xíu, tại vì khi mà những cái HDRI mà ánh sáng ít như thế này á, trời âm u như thế này á, thì thường là mình tăng lên một xíu để những cái chỗ sáng này nó rực hơn xíu. Rồi vậy xong cái quy trình chiếu sáng là vậy, vẫn là ngoại thất là gì, vẫn phải cân đối hài hòa giữa ba cái thông số này, phơi sáng, sinh và HDRI, chính là ba cái này. Sau khi bạn setting xong rồi nó ra một cái review như thế này thôi. Tầm này là bạn render ra đẹp. Bạn render xong rồi bạn quay cái bạn chỉnh hậu kỳ một chút nữa. Ở đây mình chỉnh hậu kỳ, mình không có tăng sáng quá nhiều. Mình vẫn giữ lại cái gam màu nó âm u, để cho cái công trình thể hiện được rằng là cái bầu trời mình cũng không có tăng sáng quá nhiều. Mình giữ nguyên gần như mặc định, mình chỉnh một xíu thôi. Còn lại là mình giữ cái tông màu của nó là hơi trầm, hơi âm u, để nó thể hiện là gì, cái đường này nó sâu, nó vừa mới mưa xong, mặt trời nó vừa mới lên lại một xíu, mây nó vừa mới tan ra, nó vừa mới lên lại, thì có một chút ánh nắng đổ lên cái công trình của mình, Cái HDRI này nó vẫn làm cho cái màu xanh của cây nó vẫn ổn. Có một số cái HDRI nó làm cho màu xanh của cây nó tối luôn, hay là cái màu xanh của cây nó ám vàng luôn. Nhưng mà màu xanh của cây ở đây mình thấy HDRI này là nó ổn, tương đối đẹp. Cái ngói này thì thực tế ra nó là cái gạch mô xiết á. Mình thấy trong cái map là gạch mô xiết, nhưng mà bên thiết kế người ta sử dụng, người ta làm cái mái ngói cũng hay, nhìn xa xe thì ổn, nhưng mà nhìn gần thì nó vỡ. Nhìn gần cái map này nó không có nét lắm, cho nên nó không ổn. Cho nên làm ngoại thất làm vật liệu đơn giản lắm, nó không có phức tạp như là bên nội thất đâu. Nội thất thì phải cần làm vật liệu kỹ, map là phải chất lượng thì render ra nó mới đẹp, tại vì đa phần là nó cận cảnh mà. Phía ngoài này mình bố trí một vài cái khối để nhìn công trình của mình nó ấn tượng hơn. Quan trọng nhất là cái đường vỉa hè này các bạn làm cho nó ướt một xíu là đẹp thôi. Đường vỉa hè ướt một xíu đẹp. Rồi buổi hướng dẫn render ngoại thất công trình cái dạng Indochina như thế nào. Buổi hôm nay đến đây là vậy. Cái quy trình đi sáng thì mình hướng dẫn các bạn rồi. Cứ tìm cho mình một HDRI đẹp, thể hiện được cái gam màu, đó là cái chút ánh nắng, đường ướt mưa, đường vẫn còn đọng nước mưa, sau cơn mưa mặt trời vừa mới lên lại một xíu. Bạn cứ tìm cái HDRI đẹp là bạn đưa vào công trình là đẹp thôi chứ không có gì cả. Render như thế này mình nghĩ là ok, sử dụng được rồi. Gam màu này là ổn. Bạn nào thích thì cứ sử dụng cái tông này, dùng HDRI này mà để làm diễn hội những cái công trình như thế này. Rồi buổi hướng dẫn hôm nay đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu mà những kiến thức mà mình chia sẻ có ích cho các bạn thì mong là các bạn hãy đăng ký kênh cũng như là chia sẻ video để ủng hộ mình. Rồi, cảm ơn các bạn, chào tạm biệt các bạn. Chúc các bạn render những cái công trình mà thể hiện những cái đường ướt mưa, đọng nước mưa nó đẹp. Mình thấy những cái công trình, cái gu mà những cái đường mà kiểu như đọng nước mưa này đẹp nha các bạn. Rồi, chào tạm biệt các bạn.